Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali, từ sáng sớm nơi đây đã bắt đầu một ngày đầy bận rộn. Nhiếp ảnh gia còn mang theo một số bao tải để giúp Ali che chắn xung quanh khu đất. Đây là điều Ali đã tính đến từ trước. Anh muốn dựng những bao tải này quanh khu vực sinh hoạt để vừa che bớt bụi, vừa tạo thêm sự riêng tư, nhất là khi hàng xóm đã nhiều lần phàn nàn vì những tiếng cãi vã liên tục trong gia đình. Bà Hilda vừa thấy số bao tải được mang đến liền nói, cảm ơn, nhưng bà không có thời gian đứng lại lâu. Bên trong lều vẫn còn rất nhiều việc phải làm. Bà gọi, chuẩn bị nho cho bà đi. Nào, chúng ta phải rửa bát rồi. Parisa mang cho bà một cái đĩa để đựng nho. Một lát sau, bà Hilda lại nói, mang cho bà ít nước nho. Nhưng Parisa đáp khá lạnh nhạt, bà tự đi lấy đi. Rồi còn nhắc, ăn ít thôi. Ngay từ đầu ngày, không khí giữa Parisa và bà Hilda đã không thật sự dễ chịu. Trong khi bà Hilda vẫn liên tục làm việc, Parisa dường như không muốn bị sai bảo quá nhiều. Nhưng lúc này Ali vẫn chưa có mặt. Anh đã ra ngoài từ sớm để tiếp tục giải quyết những việc liên quan đến xây dựng. Một lúc sau, Ali cuối cùng cũng quay trở về. Vừa nhìn thấy chồng, Parisa lập tức hỏi, anh đi đâu mà không nói với tôi? Ali vốn đã mệt mỏi nên trả lời khá gắt, tôi đi tìm mua đồ. Đừng làm phiền tôi. Bà Hilda thấy Ali đang chuyển một món đồ khá nặng nên định đến giúp. Nhưng Ali ngăn lại, nặng lắm, bà đừng cầm. Anh tiếp tục nói, tôi cần một bình ga. Parisa lập tức phản đối, không, tôi còn phải chuẩn bị bữa trưa. Ali nói, không mất nhiều thời gian đâu. Bà Hilda lại nói, bà không cần dùng bình ga. Ali chỉ đáp, cảm ơn bà nhiều lắm. Rồi anh quay sang Parisa, mang quần áo cho tôi. Ali bước vào trong lều. Anh nhìn thấy mẹ mình liền chào, chào mẹ. Mẹ Ali đáp, chào con. Rồi bà nhìn những chiếc bao tải đặt ở đó và hỏi, ai mang những thứ này đến? Bà Hilda giải thích, nhiếp ảnh gia đã vất vả mang đến. Ali quay sang cảm ơn anh. Sau đó anh nói, nếu hôm nay còn thời gian, tôi phải đi giải quyết chuyện bán xe. Đó là vấn đề Ali đã suy nghĩ nhiều ngày. Căn nhà đang ngốn quá nhiều tiền. Nếu khoản vay chưa về, Ali có thể buộc phải bán xe để tiếp tục xây dựng. Anh ngồi xuống rồi nói, tôi vẫn chưa ăn sáng. Parisa đáp, không liên quan đến tôi. Mẹ Ali lập tức nhắc con dâu, mang trà cho chồng con đi. Ali lúc này bắt đầu than thở về những việc mình vừa phải làm. Làm giấy tờ, xin cấp điện, xin cấp ga. Thật sự tốn quá nhiều công sức. Anh nói, khi tôi rời đi, Parisa vẫn còn ngủ. Rồi Ali tiếp tục, Parisa còn trẻ, tôi cũng chưa già, nhưng không thể cứ cư xử như vậy mãi. Trong khi anh cảm thấy Parisa không chia sẻ được bao nhiêu công việc, Ali nói, bây giờ cái gì cũng đắt. Rồi vì quá đói, anh gọi, mau mang đồ ăn ra đây. Parisa đáp, kiên nhẫn một chút. Ali thở dài, có lẽ chiếc xe phải bán. Parisa lập tức phản đối, anh không thể tự ý bán xe. Ali nhìn cô, vậy thì đưa tiền cho tôi xây nhà. Parisa nói, anh phải tiếp tục làm việc. Ali nghe vậy càng bức xúc, tôi đã làm việc suốt 3 tháng, nhưng vẫn chưa đủ tiền lo những khoản này. Không muốn tiếp tục cãi, Ali bước ra ngoài. Anh gọi, bà ơi, giúp cháu một tay. Bỏ lớp vật liệu cách nhiệt này ra. Anh nhìn số gỗ rồi nhắc, gỗ này phải bảo quản cẩn thận. Một lúc sau Ali lại gọi, bà ơi. Bà Hilda đáp, bà đây. Ali đã leo lên phần mái đang sửa. Trời nóng gay gắt. Anh nói, nóng quá, lấy cho cháu ít nước mát.
Bà Hilda vẫn chạy đi chạy lại giữa bếp và công trình. Một lúc sau, bà lại phát hiện thêm vấn đề. Nước không chảy vào bồn cầu nữa. Ali lập tức gọi. Parisa, mang nước ra đây. Nhưng không có tiếng trả lời. Ali hỏi, bà ơi, Parisa đâu? Bà Hilda nói, nó đang ngủ. Rồi bà báo, mất điện rồi. Hôm qua cũng mất điện. Không có điện, máy bơm nước không hoạt động. Ali lại phải chuyển sang phương án thủ công. Anh nói, lấy xô nước đi. Một lúc sau, khi Parisa tỉnh dậy, Ali không giấu nổi sự khó chịu. Anh nói, Parisa, đừng nghỉ lâu quá. Cứ nghỉ mãi thì công việc cũng chẳng tiến triển được. Sau đó Ali tiếp tục lên mái, dùng lửa để xử lý phần chống thấm. Anh gọi, Parisa, đưa tôi cái bay. Parisa bước tới. Ali hỏi, sao cô lại lên đây? Parisa nói, làm nhanh lên. Ali lập tức đáp, cô chưa biết làm việc này đâu. Xuống dưới đi. Rồi anh nhắc, trời nóng lắm. Tránh ra một chút. Một lúc sau, Ali nhìn Parisa rồi hỏi, sao cô không giúp? Parisa nói nhỏ thôi. Bà Hilda bắt đầu bức xúc. Con chẳng giúp gì cả. Bà đang nấu cơm mà. Parisa đáp, nấu cơm thì có gì khó. Câu nói ấy khiến bà Hilda càng không vui. Bà hỏi, vậy tại sao con lại leo lên mái? Parisa nói, con đau lưng. Bà Hilda lập tức hỏi, đau lưng mà còn trèo lên đó làm gì? Parisa lạnh lùng, chuyện đó không liên quan đến bà. Bà Hilda bắt đầu nghiêm giọng, từ giờ con phải nghe lời bà. Nhưng Parisa lập tức phản ứng, đừng can thiệp vào cuộc sống của tôi. Tiếng tranh cãi từ dưới lều vọng lên. Ali nghe thấy liền hỏi, có chuyện gì vậy? Bà Hilda nói, đáng lẽ cô ấy phải chặt thịt, nhưng lại bỏ đi. Parisa vẫn đáp, đừng can thiệp vào chuyện của tôi. Ali lập tức nói, Parisa, im lặng đi. Parisa lại chỉ vào đống dụng cụ. Anh ấy làm bẩn hết rồi. Thu gom dụng cụ lại đi. Bà Hilda không muốn mọi chuyện tiếp tục. Bà nói, đợi một chút, để bà gom. Sau đó, bà Hilda còn mang số phế liệu không sử dụng được ra bán. Một người thu mua đến. Anh chào, xin chào, đừng làm việc quá sức nhé. Bà Hilda đáp, xin chào, cảm ơn, số phế liệu ấy không đáng bao nhiêu tiền. Nhưng bà Hilda vẫn cố tận dụng. Cuối cùng, bà đổi được một hộp bột giặt. Bà mang vào trong rồi nói với Parisa, bột giặt đắt lắm. Đừng dùng quá nhiều. Parisa đáp, tôi đâu có dùng nhiều. Bà Hilda tiếp tục, dụng cụ cũng rất đắt. Parisa nhìn lên mái rồi nói, Ali ở trên đó lâu rồi, vẫn chưa xuống. Bà Hilda đáp, Ali đang làm ngoài nắng, đừng làm phiền nó. Nhưng Parisa lại chỉ vào khu vực xung quanh. Anh ấy làm bẩn hết chỗ này. Từ trên mái, Ali nghe thấy liền nói, im lặng đi. Parisa vẫn chưa dừng. Ali không biết làm việc. Ali đáp lại, Parisa, cô trông như bà già rồi đấy. Parisa cũng nói,
Anh cũng là ông già giống tôi thôi. Một câu đùa cay nghiệt nhanh chóng chuyển thành một lời nói nghiêm trọng. Ali buột miệng. Sau khi con chúng ta chào đời, có lẽ chúng ta sẽ ly hôn. Không khí lập tức thay đổi. Parisa không tiếp tục chuyện ly hôn. Cô chỉ quay sang chuyện bát đĩa. Ali làm bẩn bát rồi thì anh ấy phải tự rửa. Có đúng không? Bà Hilda nói. Không, nó còn phải làm việc. Một lúc sau, Ali cuối cùng cũng bước xuống lều nghỉ một chút. Anh nói, đi lấy nước. Parisa đáp, không liên quan đến em. Ali bắt đầu mất kiên nhẫn. Nhanh lên, đừng làm tôi khó chịu nữa. Parisa nói, tay em toàn mùi thịt. Em không muốn dọn. Ali nói, thu dọn đồ đi. Làm sạch chỗ này nhanh lên. Parisa đáp, im lặng đi. Ali vẫn chỉ nói, mang nước cho tôi. Không lâu sau, Ali lại rời khỏi khu đất. Nhưng lần này, anh đi khá nhanh. Parisa sau đó không thấy chồng đâu liền hỏi, Ali đâu rồi? Bà Hilda lúc này đang nướng thịt ngoài sân. Bà nói, nó ra ngoài rồi. Parisa lập tức khó chịu. Tại sao không nói với tôi? Con cũng ở đây mà. Bà Hilda giải thích, Ali đi mua đồ. Nhưng câu trả lời ấy khiến Parisa càng tức giận. Sao ngày nào Ali cũng phải ra ngoài mua đồ? Rồi cô nói, tôi không muốn ở đây nữa. Đầu tôi đau quá. Bà Hilda vẫn đang đứng ngoài nắng nên chỉ nói, mang cho bà ít nước mát. Nhưng rồi bà thấy Parisa cầm áo khoác, có vẻ chuẩn bị đi. Bà lập tức hỏi, con lại đi đâu? Parisa nói, đừng xen vào. Bà Hilda bắt đầu lo, đừng gây thêm rắc rối nữa. Bà sẽ tự chuẩn bị bữa trưa. Nhưng Parisa quay lại, ra khỏi lều của tôi đi. Bà Hilda ngạc nhiên, con định đi đâu? Parisa nói, đừng can thiệp vào chuyện riêng của tôi. Bà Hilda cố khuyên, đừng khiến Ali thêm rắc rối. Quay lại, cùng nhau lo việc xây dựng. Nhưng Parisa nói, bà Hilda, chuyện của tôi không liên quan đến bà. Bà Hilda nhìn cô chuẩn bị bước đi càng sốt ruột. Tôi thật sự khó xử quá. Rồi bà gọi, Ali, con đi đâu rồi? Sau đó, bà cố giữ Parisa lại. Quay lại đi. Cô sắp ngã đấy. Đi lối này. Con không được đi đâu. Parisa lập tức buông tay tôi ra. Bà Hilda nói, con không nên tự ý đi mà không nói với Ali. Nhưng Parisa không nghe. Cô nhanh chóng rời khỏi mảnh đất. Bà Hilda chỉ còn biết đứng nhìn theo. Một lúc sau, bà quay sang nhiếp ảnh gia. Gọi Ali đi. Cô ấy sẽ không chịu nghe tôi đâu. Nhiếp ảnh gia, gọi Ali giúp bà. Bà cần nói với nó về Parisa. Cuộc gọi nhanh chóng được kết nối. Ali nghe máy. Chào, tôi đang trên đường về. Bà Hilda nói, bà đang chuẩn bị bữa trưa. Parisa hỏi cháu đi đâu. Bà nói cháu ra ngoài có việc. Thế là nó nổi giận, cầm ô rồi bỏ đi. Ali im lặng một chút rồi nói, đừng lo, cháu đang về đây. Sau khi cúp máy, bà Hilda thở dài nói với nhiếp ảnh gia, cô ấy bướng bỉnh quá. Ít nhất cũng nên giúp bà việc nhà. Chỉ cần giúp rửa bát cũng được. Bà Hilda bắt đầu kể về những khó khăn trước đây. Chúng tôi đã trải qua rất nhiều chuyện mới sửa sang được những căn nhà. Ali đã giúp rất nhiều. Parisa từng muốn bán chúng. Bây giờ công việc lại dồn hết lên chúng tôi. Bà nói, chúng tôi vẫn còn rất nhiều khoản phải trả. Rồi bà đưa tay lau mồ hôi. Bà khát quá. Bà cũng mệt rồi. Bà còn phải đứng ngoài nắng nướng thịt. Đúng lúc ấy, mẹ Ali quay trở lại lều. Bà Hilda lập tức kể, bà ơi, Parisa vừa nổi giận rồi bỏ đi. Ali cũng đang ở ngoài làm việc. Mẹ Ali nghe xong chỉ biết thở dài. Cuộc sống của chúng ta rối tung hết rồi. Bà nhìn trời. Ali còn phải chạy ngoài nắng thế này. Bà Hilda nói, vâng, Parisa lại vừa nổi giận bỏ đi. Không lâu sau, Ali cuối cùng cũng trở về. Việc đầu tiên anh hỏi là, Parisa đâu? Bà Hilda nói, nó đi tìm cháu. Khi biết cháu không ở đây, nó nổi giận rồi bỏ đi. Ali giải thích, cháu ra ngoài lấy giấy tờ. Rồi anh nhìn bữa ăn. Thôi,
Trước tiên ăn chưa đã. Mẹ Ali hỏi. Tại sao Parisa lại bỏ đi? Ali đáp, cô ấy cứ nổi giận. Rồi mọi chuyện lại rối lên. Bà Hilda nói, Parisa không chịu được khi không thấy cháu. Ali lúc này vẫn cố bình tĩnh. Ăn trưa trước. Sau đó cháu sẽ đi tìm cô ấy. Anh còn giải thích rằng trưởng thôn gọi nên anh phải đi gấp. Bà Hilda vẫn rất bức xúc. Cô ấy tức giận vô cớ. Bà vẫn còn đứng ngoài nắng nướng thịt. Ali nghe vậy lại nói, Parisa ngày càng cứng đầu. Có lẽ cũng vì mọi người lúc nào cũng chiều cô ấy. Anh nhìn thức ăn nhưng không còn cảm giác muốn ăn. Ali nói, cháu không muốn ăn. Mọi người cứ ăn đi. Tôi phải đi gặp bố của Parisa. Tôi phải nói chuyện rõ ràng. Theo Ali, có thể Parisa chỉ muốn tránh xa mọi người một lúc. Nhưng anh vẫn không yên tâm. Mẹ Ali nói, không sao, con đưa Parisa về. Cô ấy đang mang thai. Đừng để cô ấy quá kích động. Lại đây ăn một chút. Nhưng Ali lắc đầu. Ngày nào Parisa cũng nổi giận. Rồi chúng ta cứ phải chạy theo giải quyết. Mẹ Ali nói, con nên nói chuyện với bố mẹ cô ấy. Ali cuối cùng đứng dậy. Mẹ ơi, đi thôi. Có lẽ Parisa đã kể với mẹ cô ấy chuyện xảy ra rồi. Nhưng ngay lúc này, Ali vẫn còn nghĩ đến công trình. Anh nói, tôi còn chưa sửa xong mái nhà vệ sinh. Rồi lại đóng cửa. Phải đóng cửa lại. Ali bước đi nhưng chân vẫn đau. Anh nói, chân tôi đau quá. Dùng thanh gỗ đi. Sau đó anh vẫn dặn bà Hilda về số lúa mì. Đừng lo về lúa mì. Bà Goli rất cẩn thận. Dù đang chuẩn bị đi tìm vợ, đầu Ali vẫn đầy những việc còn dang dở. Một lúc sau, Ali cùng mẹ và bà Hilda đến nhà bố mẹ Parisa. Ali nhìn quãng đường rồi nói, cô ấy đã đi bộ rất xa để tới đây. Khi đến nơi, Ali bước tới gõ cửa, mở cửa. Một lát sau, mẹ Parisa bước ra. Ali lập tức hỏi, Parisa đâu? Mẹ Parisa nhìn anh. Có chuyện gì vậy? Ali lại hỏi, Parisa đâu? Mở cửa, nhanh lên. Mẹ Parisa bắt đầu khó chịu. Anh đã khiến con gái tôi buồn. Bây giờ lại muốn tự ý vào nhà sao? Ali nói, tôi cần nói chuyện với Parisa. Nhưng bà đáp, Parisa sẽ không đi đâu với anh. Ali tiếp tục, mở cửa, rồi anh gọi mẹ mình. Mẹ ơi, đi thôi. Con đã mở cửa cho mẹ rồi. Mẹ Parisa lập tức nói, im lặng đi. Anh chỉ được vào khi được phép. Không khí trước cửa đã rất căng thẳng. Nhưng cuối cùng, Ali cùng mọi người vẫn bước vào. Anh chào bố Parisa. Xin chào. Ông đáp, xin chào. Ngay lúc ấy, Parisa xuất hiện. Cô nhìn Ali rồi nói, anh không được tự ý đến đây khi chưa được phép. Bố Parisa hỏi, có chuyện gì vậy? Mẹ Parisa nói, Parisa đang rất tức giận. Ông hỏi, tại sao? Mẹ Parisa lập tức nói, họ đánh con gái tôi. Ali phản ứng, bà đừng nói như vậy. Bố Parisa hỏi, vậy ai đang nói sai? Ali quay sang bà Hilda. Bà giải thích giúp cháu. Bà Hilda bắt đầu kể. Ali ra ngoài lấy giấy tờ. Parisa không thấy Ali thì nổi giận. Sau đó tự bỏ đi. Ali lập tức lấy giấy tờ ra. Đây là những thứ tôi phải đi lấy hôm nay. Parisa lạnh lùng. Chuyện đó không liên quan đến tôi. Bố Parisa nói, con ngồi xuống đã. Ali trải những giấy tờ ra. Đây là hồ sơ về điện và ga. Hôm nay tôi còn phải gặp trưởng thôn để xin ký xác nhận. Nhưng Parisa lại nổi giận chỉ vì tôi ra ngoài. Ali nói, cô ấy giận vô cớ. Mẹ Parisa lập tức bảo vệ con gái. Đây là vợ anh. Con bé đang mang thai. Anh còn khiến nó căng thẳng. Bà nói, tôi nghe chính tai những gì nó kể. Mẹ Ali lúc này cũng lên tiếng. Các con đều đã có gia đình rồi. Đừng nóng giận như vậy nữa. Bố Parisa cố giải thích. Parisa nói nó chỉ về đây nghỉ. Thời tiết quá nóng. Nhưng Ali dường như vẫn nghi ngờ một chuyện khác. Anh hỏi, Sefide có gọi cho Parisa không? Mẹ Parisa đáp, tôi chỉ gọi hỏi thăm thôi. Ali nói, tôi không tin. Bà đáp, tôi đang nói sự thật. Ali tiếp tục, Sefide đã nói chuyện với Parisa.
Tôi còn nghe nói cô ấy định đưa Parisa đi gặp bác sĩ. Bố Parisa lập tức hỏi, có thật không? Mẹ Parisa phủ nhận, không, rồi quay sang con gái. Parisa, hãy nói rõ mọi chuyện trước mặt bố. Nhưng Parisa lúc này không muốn giải thích. Cô chỉ nhìn Ali rồi nói, Ali, tôi ghét anh. Câu nói ấy khiến không khí trong phòng gần như đóng băng. Mẹ Parisa lập tức nói, đi ra ngoài. Ali phản ứng, buông tay tôi ra. Mẹ Parisa nói, đừng tiếp tục can thiệp vào chuyện của Parisa. Parisa cũng nói, anh ra ngoài đi. Ali lúc này bắt đầu mất bình tĩnh. Anh nói, nếu cứ tiếp tục thế này, tôi sẽ làm thủ tục ly hôn. Nhưng vì bố Parisa, Mohammed Riza, đang ngồi ở đó nên Ali cố giữ giọng. Anh nói, vì Mohammed Riza có mặt nên tôi sẽ bình tĩnh. Rồi quay sang mẹ. Mẹ ơi, chúng ta đi thôi. Parisa nói, đừng chạm vào tôi. Mẹ Parisa lại đuổi, ra ngoài nhanh lên. Mẹ Ali cũng thấy mọi chuyện không thể tiếp tục. Chúng ta đi thôi. Ali nhìn bố Parisa. Mohammed Riza, tôi không thể sống thế này mãi. Mẹ Parisa nói, Parisa đang rất nóng. Anh ở đây chỉ khiến mọi chuyện tệ hơn. Ali quay sang vợ. Parisa, cô có muốn đi với tôi không? Parisa đáp, không. Sau đó, trước mặt cả gia đình, Ali nói rất rõ, nếu mọi chuyện không thay đổi, cuộc hôn nhân này sẽ gặp vấn đề rất lớn. Bố Parisa nói, Ali, đợi đã. Nhưng Ali lắc đầu. Parisa phải tự quyết định. Không cần cãi thêm nữa. Chúng ta đi. Parisa nói, cút đi. Ali lập tức nhắc, hãy tôn trọng người lớn. Parisa đáp, không liên quan đến tôi. Mẹ Parisa nói, Parisa sẽ không đi đâu cả. Bà Yuda lúc này quay sang mẹ Parisa. Chị không nên can thiệp quá sâu vào chuyện của hai đứa. Ali nhìn Parisa. Cô muốn làm theo lời mẹ sao? Parisa đáp, không liên quan đến anh. Đi ra ngoài. Ali lúc này chỉ còn lo cho đứa bé. Anh nói, đứa trẻ phải được an toàn. Đừng gây thêm rắc rối. Bố Parisa cuối cùng nói, anh đi đi. Tôi sẽ nói chuyện với Parisa. Ali vẫn cảnh báo, nếu có chuyện gì xảy ra với con tôi sẽ khiếu nại. Sau đó anh gọi, mẹ ơi, đi thôi. Parisa bất ngờ nói, chúng ta ly thân. Mẹ Ali nghe vậy cố gắng làm dịu. Hai đứa nên tạm thời sống riêng một thời gian. Bình tĩnh lại đã. Ali vẫn đang tức giận. Đừng chạm vào tôi. Parisa nói, đưa giấy tờ cho tôi. Mẹ Ali chỉ nói, đi thôi. Mẹ Parisa vẫn nhắc, anh đã tự ý vào nhà khi chưa được phép. Ali quay lại, nếu chuyện này cứ tiếp tục, tôi sẽ ly hôn. Anh nói với Parisa, cô đang đi sai hướng rồi. Nếu có chuyện gì xảy ra với con, sau này cô sẽ hối hận. Mẹ Ali lại khuyên, Ali, đi thôi. Bố cô ấy sẽ nói chuyện với cô ấy. Ali bước ra ngoài. Nhưng trên đường về, anh vẫn không thể bình tĩnh. Anh nói, từ ngày cưới Parisa, con đã trải qua quá nhiều chuyện. Mẹ Ali nói, bình tĩnh lại. Ali đáp, con thật sự đang nghĩ đến chuyện ly hôn. Cuối cùng, Ali cùng mẹ và bà Yuda trở lại mảnh đất. Nhưng tâm trạng Ali lúc này hoàn toàn khác với buổi sáng. Gương mặt đầy mệt mỏi. Bà Yuda bước tới khuyên, Ali, hãy kiên nhẫn. Cho Parisa thêm thời gian. Mẹ Ali cũng nói, Ali, bình tĩnh. Nhưng Ali lắc đầu. Con cảm thấy cô ấy không còn quan tâm đến con nữa. Lúc nào cô ấy cũng nghe lời mẹ. Con không biết phải tiếp tục thế nào. Bà Yuda quay sang mẹ Ali. Chị nói chuyện với Ali đi. Ali tiếp tục. Chúng ta đã đến nhà họ. Nhưng Parisa vẫn cư xử rất căng thẳng trước mặt mọi người. Bà Yuda nói, không sao, rồi sẽ ổn. Nhưng Ali không còn dễ dàng tin như vậy. Anh nói, cháu thật sự đang nghĩ đến ly hôn. Sefide cũng không muốn tiếp chúng ta. Tôi không muốn nói thêm. Tôi không khỏe. Mẹ Ali cố khuyên con, đừng buồn, rồi mọi chuyện sẽ được giải quyết. Bà nhắc lại điều quan trọng nhất. Parisa đang mang thai. Phụ nữ mang thai tâm trạng có thể thay đổi rất nhiều. Nhưng Ali đáp, con cũng không chịu được những cuộc cãi vã liên tục nữa. Bà Yuda cũng thở dài. Chuyện nhà cửa đã đủ khiến chúng ta mệt. Parisa lại thường xuyên làm mọi thứ căng hơn.
Ali nói, cháu phải sớm quyết định rõ ràng chuyện hôn nhân. Tôi hết kiên nhẫn rồi. Mẹ Ali tiếp tục, hãy cố bình tĩnh. Ali nói, con bận xây nhà suốt thời gian qua. Còn Parisa thì liên tục cãi nhau. Mẹ Ali nhìn con đã kết hôn rồi. Phải nghĩ đến hoàn cảnh thực tế của gia đình. Nhưng Ali vẫn nói, cô ấy lúc nào cũng làm con mệt hơn. Con cảm giác cô ấy luôn đứng về phía mẹ mình, thay vì đứng cạnh con. Tôi không biết còn cách nào khác ngoài ly hôn. Nhưng dù chuyện gia đình đang rối tung, công việc vẫn không thể dừng. Một lát sau, bà Hilda lại bước ra ngoài. Bà nhìn chiếc bồn nước rồi gọi, Ali, chúng ta phải đưa bồn nước lên mái. Giúp bà một tay được không? Ali đứng dậy. Dù tâm trạng rất tệ, anh vẫn phải làm. Anh nói, chuyện của Parisa khiến cháu có cảm giác cô ấy xem cháu như kẻ thù. Rồi anh trèo lên. Cháu phải lên mái. Bà Hilda nói, chui vào trong bồn đi. Bên trong phải rửa thật sạch. Ali làm theo. Anh gọi, đưa cháu nước. Nước phải chảy ra ngoài. Chúng ta phải dùng dây thừng. Bà Hilda nói, bà đã mang nắp bồn đến rồi. Ali lại nhắc, bà ơi, cẩn thận. Đưa cháu ít củi. Bà Hilda cũng nói, cẩn thận nhé. Ali gọi, giữ chặt khúc củi. Một lúc sau, Ali lại đứng trên mái. Trước mặt anh vẫn là công việc chống thấm. Bên cạnh là chiếc bồn nước. Bên dưới là căn lều. Và trong đầu anh vẫn còn nguyên cuộc tranh cãi vừa xảy ra ở nhà bố mẹ Parisa. Ali nói, cháu sẽ nhóm lửa. Đưa cháu bình ga. Rồi bất ngờ, giọng anh chậm hẳn xuống. Bà ơi, cháu không khỏe. Tâm trạng cháu cũng không tốt. Bà Hilda nhìn Ali rồi nói, bà sẽ giúp cháu. Có lẽ đó là câu nói Ali cần nhất trong khoảnh khắc này. Bởi nếu nhìn lại cả ngày, gần như mọi thứ đều dồn lên vai anh cùng lúc. Không ai biết ngày mai, khi mọi người bình tĩnh lại, họ còn giữ nguyên quyết định ấy hay không. Nhưng một điều đã rất rõ, mối quan hệ giữa Ali và Parisa đang ngày càng mong manh. Ali từng hy vọng chỉ cần xây xong nhà, cuộc sống sẽ tốt hơn. Nhưng căn nhà chưa xong, thì hôn nhân đã bắt đầu xuất hiện những lời nói về ly thân và ly hôn. Đó mới là điều đáng lo nhất.